this. Hello? Dạ, nó bắt đầu rồi chưa ạ? For the one who already in the class this last week, they have seen this trick already. Đối với những bạn đã tham dự cái lớp ngày 2 tuần trước thì các bạn đã biết cái cách làm cái lá này rồi. But I think it's a very important trick to tell you or to show you how you can easily sell more. Một cái mánh cách thì bạn có thể mua này lá này thì đây là một cách để các bạn có thể bán hoa được nhiều hơn. And especially when you make a more expensive bouquet in days like Christmas, Valentine's Day, and Mother's Day, it's actually rather easy to make a bouquet. Đặc biệt đối với những ngày các bạn dùng bán rất là nhiều như là ngày lễ tình nhân, ngày lễ của mẹ hoặc là ngày lễ Giáng sinh. And it's easy to sell. But I will make the bouquet first. It will be a big bouquet with roses. Đầu tiên tôi sẽ In the meantime, I'm going on. With the roses very close to each other. Ở đây tôi sẽ làm một bó hoa và tôi đặt hoa hồng rất là sát vào nhau như thế này. It's a very good bouquet because the flowers are so close to each other and they can't fall down anymore. And that's the reason I make this bouquet. Ở những nước khí hậu khác như Việt Nam thì những cái hoa này thường thường rất là dễ bung và rất là dễ rụng. Nhưng mà khi mà đặt như thế này thì nó không có thể bung được nữa. When normally a bouquet with roses, when a normal rose I would say can stay 5 days, sometimes 6 days. And in the way I use them now, they easily can stay for 10 days, almost a double. Thông thường thì hoa hồng mình sẽ để lâu được khoảng chừng từ 5 đến 6 ngày. Thì nếu tôi làm cái dạng bó hoa như thế này thì tôi có thể để được khoảng chừng 10 ngày. And that's really what clients appreciate when flowers will last long. Và đôi khi khách hàng thích hơn khi mà bó hoa để được lâu hơn. You see, I use many roses, and this will be a rather expensive bouquet. Ở đây tôi dùng rất là nhiều hoa hồng cho nên bó này rất là mắc tiền. And you easily can make this bouquet, you can make it rather quick, especially when you are used to work with flowers. Và một bó như thế này các bạn có thể bó rất là nhanh. I try to Nếu make như it các a bạn little làm bit quen tay round. rồi, thì tôi sẽ chỉnh cho nó tròn hơn một chút. And the last flowers are going in. Bỏ một bút thủng ở đây ạ. Okay, I have to tie it up with some wire. Sau đó tôi sẽ dùng kẽm để bó lại trước. I can use the yellow because it's a nice color. Tôi dùng màu vàng để hợp hồng hoa. I use the green because the yellow one is not that good anymore. Giờ cái bó vàng như thế này nên tôi sẽ dùng kẽm màu xanh. I'm looking good if the roses are still in the same place. This one is a little bit too high, so I have to press this one a little bit more down. Cái bó tôi phải nhìn lại hoa xem thử nó còn tròn hay không. Bông này nhất là bông này hơi nằm hơi cao thì tôi phải kéo nó xuống lại. And now I fix it. Và bây giờ cố định, buộc cố định lại. Like this. Fix it very, very well. Bó lại cố định thật là chặt. Okay. Even here I fix it just to be sure that the flowers can't fall down anymore. Anh thấy phía dưới này tôi cũng sẽ buộc chặt lại để đảm bảo là hoa không có tụt ra khỏi vị trí. It's very easy to make and it's very simple actually. Bó này rất là đơn giản và dễ làm. I have a beautiful big bunch of flowers. Tôi có một bó hoa hồng rất là lớn ở đây. And what I'm doing now is using these. Bây giờ tôi sẽ dùng những cái lá mà And these are made by them. It's fantastic. Thank you very much for your help. lá này thì được hai bạn nam ngồi ở đây cột vào lúc sáng, cảm ơn hai bạn rất là nhiều. I love this how you did this. I can't do this. Tôi là thích các bạn bo cuốn cái lá này là tôi không làm được. These kind of things we can't do in Holland, really.
những thứ này thật ra ở Hà Lan chúng tôi không thể làm được. Wow. Super. Tuyệt vời. So I have some ferns over here. I will take some ferns Tôi sẽ dùng mũi lá tù over here. đặt hai bên ra. I have beautiful aspidistra leaf Và thêm một ít lá dong. and many. I like to use many of them. And you can see, I can make this bouquet in a couple of time, in maybe 7 minutes, I can create this. Tôi chỉ cần vài phút là bỏ xong một bó hoa như thế này rồi. Nhiều khi không biết thầy đùa hay thầy thiệt. What? He doesn't know if you're joking or you're serious. No, so I'm serious. I'm not always joking. Không phải lúc nào tôi cũng đùa đâu bạn. I'm joking very many times, but it hit me here. But anyway, it doesn't matter. I'm a florist. And florist, as a florist, you know that you can hurt yourself rather easily with these kinds of things. Là florist thì bạn cũng biết là những thứ này bạn sẽ bị thương cái thứ này rất là nhanh, rất là nhiều. So, beautiful, but not finished. Rất đẹp rồi nhưng chưa xong. Sorry. Bye bye. Can you watch me for a moment? Put your mic. Yeah? Like this? Okay. What I'm doing now is this. I'm making all in the same position. 1, 2. Heavy, eh? Very heavy, eh? Okay. Okay. Maybe you can give your one to me. One, a few more. First this one. This one. And then this one. Yeah. And this one over here. And one more. Fixing. And it is a little bit different as this beginning of this week. But that's nice. I never make it, or almost never make the same bouquets. Và cái bó này khác với cái bó lần trước tôi làm, nhưng mà tôi gần như không bao giờ làm bó hoa như nhau. Some what paper? I think yellow, yes. No more. More this. This more this. Yeah. Yeah. Good. Okay. I press it around the Tôi stems. sẽ quấn quanh cái phần thân cặp hoa ở dưới. Again, I use the wire Sau đó tôi lại dùng kẽm just to cover up the paper a little bit. Thank you very để much. cố định cái phần hoa, phần giấy ở đó. And this will be all. And I finished my bouquet, I think in not even 10 minutes. Và bó hoa này tôi nghĩ là không đến 10 phút. And I have a very unique and a very simple bouquet.
Và tôi lại có một bó hoa rất là đơn giản và rất là độc đáo, but expensive. nhưng rất mắc tiền. Yeah? And the thing is, when I should place this in a vase in my shop, Vấn đề là trong shop, khi tôi cắm bó hoa này like this, with a đúng price in rồi, it, với một cái miếng giấy ghi để giá lên phía trên. how much this will be in your country? Các bạn nghĩ một bó như thế này ở Việt Nam bao nhiêu tiền ạ? I used around 25 roses. Thầy nghĩ là thầy dùng đến 25 bông hoa hồng thì không biết là bao nhiêu tiền ạ? 25 roses and the greens, how much? Bao nhiêu ạ? 500-600. 5 or 600,000. 500,000? Yes. $25. You said $20. Okay, $25. $25. Okay. 25 đô ạ. When I should put the price in it for say $30 in my shop, it's too expensive for many people. $30. Nếu mà tôi đặt một cái giá 30 đô la trên một cái bó hoa như thế này thì đối với khách hàng, nhiều khách hàng sẽ là quá mắc, họ không muốn mua. But I'm not pricing it for $30. Nhưng mà tôi không có để giá 30 đô la đâu ạ. I priced this for say $75-$80. Mà tôi sẽ để giá là 75 hoặc 80 euro. Which is a lot of money. Là rất nhiều tiền. So, but it's a nice bouquet, isn't it? Nhưng đây là một bó hoa rất là đẹp phải không ạ? So I always use a trick to sell this. Nên tôi sẽ có một cái mánh để bán bó hoa này. So this kind of bouquets I always sell in my shop with in special occasions. Mother's Day, Valentine, and Christmas. Những cái bó hoa như thế này thì chúng tôi chỉ bán trong shop vào những dịp lễ đặc biệt, ví dụ như lễ tình nhân, lễ Giáng sinh hoặc là ngày của mẹ. So a little bit more people in the shop. Tôi luôn chờ đến khi có nhiều người trong shop một chút. And I wait that a man is coming in. Và tôi chờ đến khi có một người đàn ông bước vào. And when I see that one man is coming in, I pick up the bouquet. I just pretend if I am busy with the rope. Khi người đàn ông nó bước vào, tôi sẽ nhấc bó hoa lên và tôi giả bộ như là mình vẫn còn đang chỉnh sửa cái bó hoa như vậy. And then I walk through the shop and I touch with my flowers everybody in the shop. Oh, I'm sorry, I say it. Cứ thấy tôi cầm bó hoa đi ngang đụng hết người này đến người khác, xin lỗi chị, xin lỗi anh, đụng hết người này đến người khác như vậy. This is really the trick. Every time I touch, oh, I'm so sorry, I say it. Nó đụng như vậy là nó Everybody. Yeah. And then I reach the man who's coming in my shop. Sau đó tôi đến chỗ người đàn ông mà vừa mới bước vào shop. I just do this and I walk around him and Nó đụng hết ra một vòng như thế này, xong tôi bảo là xin lỗi. Xong rồi with the bouquet in my hands, I walk back to my working place. tôi vẫn cầm cái bó hoa như Touch vậy, tôi đi everybody về. in the shop. Tôi đi về chỗ làm việc và mỗi lần tôi cứ hết đụng với người này đến người khác. Believe it, 95% of the men, that kind of men, coming to me, staying in front of me, and they ask me, "Hey Bart, what is the price of the bouquet?" Soft, they ask. Và thường là 95% số người đàn ông, cái người đó họ sẽ bước tới chỗ tôi làm và nói rất là nhỏ thôi: "Ê Bart, cái bó hoa này bao nhiêu tiền?" And then I tell him the price. Và tôi nói với anh ta cái giá bó hoa. But remember, he is standing here. Yeah? He is standing here. Như là các bạn nghĩ là cái anh đang đứng ở đây ạ. And in the back, many other clients. Đằng sau anh ta có rất là nhiều khách hàng khác. So I'm not saying $80. Thì tôi sẽ không nói là 80 đô la. I say it loud. $80. That everybody can hear Mà this. tôi nói thật là to, 80 đô la, để cho tất cả những người đằng sau đều phải nghe. Almost all men say, "Can you make such a bouquet for me as well?" Gần như toàn bộ những người nam họ sẽ nói là anh có thể làm cho tôi một bó tương tự như vậy được không? Then I say, "You can take this one. I was making it for a client." It's a lie, of course. Tôi sẽ nói thôi anh cứ lấy cái bó này đi, tôi sẽ làm bó khác cho khách hàng này. Đương nhiên tôi nói dối thôi. You know what happened? Yeah? Các bạn biết điều gì không ạ? The man is staying here, and many people here back. He can't lose his face. He never can say it's too expensive for me, because there's so many other clients. Bởi vì đằng sau lưng anh ta có rất là nhiều khách hàng khác và anh ta bị dồn như thế này thì nếu mà anh ta nói không, anh ta sẽ rất là mất mặt.
He can't lose his face. Anh ta không thể mất mặt như vậy được. And when he has the money in his pocket, he buys it. Anh chỉ cần anh ta có tiền trong túi, chắc chắn anh ta sẽ mua. So the trick is, he likes it. He doesn't dare to say no anymore. It's too expensive for me. Vấn đề là anh ta thích và anh ta không dám nói không. Và anh ta làm sao mà nói không như vậy đối với tôi mắc quá được. Anh ta sẽ phải mua. So he's paying more as normal. Anh ta sẽ phải mua với giá mắc hơn bình thường. But he's happy because he has a beautiful bouquet. Nhưng mà anh ta rất là vui bởi vì bây giờ anh ta đã có một cái bó hoa đẹp. His wife or his mother or his boyfriend or whatever he has is happy. Có thể là vợ anh ta hoặc là người yêu anh ta hoặc là mẹ anh ta, ai cũng được, người đó cũng sẽ rất là vui. And above everything, I'm happy. Và Because trên tất I cả sell là tôi cũng hạnh phúc, tôi cũng Yeah. vui bởi vì tôi bán được hoa. I sell a fantastic bouquet. So that's fantastic. Vì tôi đã bán được một hoa đó, hoa rất là đắt tiền, rất là tuyệt vời. And when I should place it in a vase like this and put a price on it, maybe I can sell one bouquet in such a day because it's expensive. Nếu tôi chỉ để cắm một bình hoa như thế này, cắm bóng hoa như thế này vào trong bình và để một giá ở trên đó, thì vào ngày dịp lễ như vậy tôi chỉ bán được maximum là một bó hoa thôi vì nó đắt quá. But when I use this trick, I can sell 7, sometimes 8 bouquets in one day. Nhưng nếu tôi dùng cái mánh này tôi có thể bán từ 7 đến 8 bó một ngày. So it's simple. Đơn giản như vậy thôi. Of course, it's a little bit lousy trick, but who cares? Nhưng mà đúng là hơi mánh lớn một xí nhưng mà ai cũng không. Who cares? I sell many bouquets of this, Tôi bán được rất là and nhiều that's hoa. what I like. And everybody's happy. So Và mọi người đều vui. what do we have is more? Chúng ta còn muốn gì nữa hả? Okay. Do you like it? Bạn có thích bó hoa này không? Yeah. Yeah. Okay. But please promise me, never ever sell this too cheap. Nhưng các bạn phải nhớ là đừng bao giờ bán một bó này với giá quá rẻ. Promise? Hứa nha. Yes. Yes. Good. Thank you. Yes, I can. You can. Everybody can. And special. When you are a pretty woman, Tất cả and you mọi are a người đều pretty có thể. woman, and you look with that kind of eyes to a man, Ví dụ bạn là một người như xinh đẹp như thế này và bạn nhìn bằng cái đôi mắt lấp lánh này nhìn một người nam mà bảo when you try to do it with me, I'm well. bạn nhìn tôi và tôi muốn có xỉu rồi cho nên là Especially when you come to me. Sorry. Yeah? No, try it. Try it. Be strong. Be strong. Do this kind of trick by the men. They will lose control about what they're doing. And when they have the money in the pocket, they buy it from you. I guarantee you this. tôi Really. có thể đảm bảo nữa với một người như bạn mà bán dùng cái mánh này với một anh chàng thì chắc chắn chỉ cần anh ta có tiền trong túi chỉ cần anh ta có tiền trong túi thì anh ta sẽ chắc chắn là chi là mua cái bó hoa này. In these kind of days, these special days, there were working around 10 girls, ladies in my shop. Thời gian đó thì tôi có khoảng chừng 10 nhân viên làm việc trong cửa hàng And they all tried this. và họ luôn luôn họ vừa cố gắng dùng cách này. I had only one of this bouquet in the back. Tôi chỉ có một bó như thế này ở trong đằng sau của tiệm thôi. Of course, I had a little bit more, but one person could do this in my shop. So they always try this by the men, and then they came back. Yes, I did it. Yes. This Có một cô thì đương nhiên tôi có nhiều bó nữa nhưng mà tôi sẽ đặt một bó như thế này thôi, còn cô ấy luôn luôn cố gắng cô bán như thế này và mỗi lần là cô làm được là cô yes mình làm được rồi. It was a sport. Who could sell the most bouquet in the shop in my shop? Giống như thi đua là xem được ai bán được nhiều bó hoa này hơn ở trong shop. Okay, let's do something more. Giờ chúng ta sẽ để cho Two vases. Okay, I'm going to make a special arrangement for you. tôi sẽ làm một cái bình hoa rất là đặc biệt như thế này. I have to put some plastic in it because there is a hole in it. Ở dưới tôi cần phải bó ni lông bởi vì cái đáy cần có một cái lỗ.
I'm going to make a beautiful but special arrangement. Nó sẽ có một bình hoa rất là đẹp nhưng rất là đặc biệt. Yeah. What? Oh, sorry, I haven't seen it. Thank you very much. Yeah. Okay, I start with one small liatres in the middle of this arrangement. Đầu tiên tôi sẽ bắt đầu bằng một cành hoa kỳ lân nhỏ cho mình đây. I will place a second one next to it. Và bông thứ hai tôi sẽ cắm bên ngay bên cạnh đó. Everything what is in the foam should be clean. Tất cả những phần thân hoa mà tôi đặt vào trong xốp đều phải thật sạch. Let's see what I can use. 2 and 3. So in this one I use the same flower. Cũng hoa này tôi sẽ dùng cho bình tương nặng. But I make the group a little bit bigger. Nhưng tôi sẽ làm cho cái bó này nó lớn hơn, cái cành này bị là lớn hơn. Is your mic on? My mic is on. Can you hear me? Các bạn nghe được Yes, không ạ? I think so. Use a wire like I did before. Take a Trong cái look. này nằm không có đúng vị trí, cho nên là tôi lại dùng kẽ And it is in the place where I want to have it. để chỉnh lại vào vị trí của tôi muốn. And I place one more. Và As tôi well. sẽ dùng thêm một cành nữa. So one group with beautiful flowers and a smaller group of little flowers. Và tôi có hai nhóm bên này lớn hơn, rất là nhiều so với bên kia. In this case, I'm using a little bit of the beautiful ferns. Giờ tôi sẽ dùng lá tùng, nhưng tôi dùng cành nhỏ. And as always, I work in groups. Và tôi cũng làm theo nhóm, cắm theo nhóm. And that you see a little bit of my plastic, that's not a problem because it's in the same color as my arrangement. Và nếu các bạn có nhìn thấy được cái phần ni lông ở phía dưới thì cũng không sao, bởi vì nó cùng màu với cái màu hoa ở trên này tôi trồng. And this color combination we call again ton sur ton. Và cái cách phối màu này một lần nữa là cách ton sur ton. And when I do this one here in this side, I will place this one in this side. Và cầm cái này thì có ở bên đây, cho nên là bên bình lớn mình sẽ cắm hướng ngược lại. My mic is not on. I don't think so. Okay, turn it on. No, it's not muted. Oh no, I like it. Sorry. Sorry. This is me. It's not on. Maybe I can talk a little bit louder, then you can hear me. Okay. And again, I create a beautiful, bigger group. Tôi lại tạo thành một nhóm lớn hơn cho bên này. Like this. Perfect. So, I'm looking for a smaller one, like this Tôi one, sẽ tìm một lá nào nhỏ hơn như là lá đây. because I need a small one here. I Tôi place cần it một next lá to rất là this. nhỏ bên này. Yeah, here. And I take a bigger one for this one. Và tìm một chùm lớn hơn cho bình lớn. With everything what I'm doing here, I will do here. Only this is big and this is small. Tất cả những hoa nào mà tôi cắm bên này tôi cũng sẽ làm tương tự, như bên này nhỏ, bên này to. So, some beautiful small leaves here. Sau đó tôi dùng một ít lá cọ bé thôi, Maybe only 2. chắc chỉ cần 2 lá. And here I make the group a little bit bigger. Và bên này tôi sẽ làm một cái nhóm lớn hơn. And everything should be clean and perfect in my arrangement. Và lá và hoa cắm vào bình thì các bạn phải đảm bảo là nó sạch và nó thật là hoàn hảo nhé. So,
two in this one. 2 lá cho bình này. Cái khung này dạ đào. Bữa nay em nghĩ So here I have a big group, Nó có một nhóm lớn bên này. and here I want to have a small group. So Nhóm bên này sẽ bị nhỏ one is hơn. enough in this one. Asparagus. Yeah. I will create one group over here. I will show you one moment. Tôi có một ít lá tùng khác. Tôi sẽ đặt phía đằng sau này. And Nó mọi người I lá am hành nhìn creating a group over here, Tôi sẽ đặt thêm một nhóm lá này ở phía đằng sau. like this. Okay, now I can fill it up with the last flowers. Và tôi sẽ hoàn thành phần còn lại với hoa. I have beautiful spirea, I have beautiful anthurium, Tôi có hoa hồng môn tím rất là đẹp. Và hoa này gọi là hoa gì ạ? hạnh phúc. Hạnh phúc. anthurium, They call it happiness flower. this one, No. that one, happiness flower. Okay, nice name, Tên hay. very nice name. So I create this one over here, Hoa hồng môn đây tôi sẽ over cắm the edge. So ra khỏi one here, miệng bình như thế này. and I place, I think two over here, Ở bên này tôi sẽ nghĩ tôi sẽ cắm vào 2 bông. and this is a completely other way as everybody else is using his flower, is anthurium. I use them short, Và ở đây tôi dùng cách ngược lại đối với hoa hồng môn này. Thường thường các bạn sẽ dùng nó cắm dài. Ở đây tôi cắt và tôi cắm ngắn hơn. this one next to this long one, and this one I will place next to this one, and not one but two, because that's not better, gives more impact. And the small parts of this one, Và tôi đặt một chùm hoa hạnh phúc nhỏ bên cạnh cái chùm hoa kỳ lân bên này. Và nhiều hơn ở phía bên này. I have beautiful small carnations. Ở đây tôi có hoa cẩm chướng rất là nhỏ, rất là dễ thương. I have to look to a smaller flower now. Tôi phải đem Let's tìm see. cái hoa nào nhỏ hơn một chút. I think this one is a nice one. So I will place this one next to here, that it is good and clear and visible. Hoa này tôi sẽ đặt ngay bên này để và tôi phải cắm làm sao để nhìn thấy nó rất là rõ ràng và rất đẹp. 1, 2, and maybe 3 or maybe even 4. Let's see how many I can put in it here. Để xem tôi sẽ cắm bao 2, 3 hay 4 bông. I think 4 is perfect here. Chắc 4 bông là đẹp. So I will do the same with this one here. Bình bên này, bình lớn bên này tôi cũng sẽ làm tương tự. Only I use it in a big way, Nhưng mà tôi sẽ cắm cái chùm lớn hơn. like this. And some more I will use. And I had one more. Để xoay lại cho các bạn xem, các bạn chờ một chút thôi. Last but not least, I have some chrysanthemums, these ones. Và cuối cùng tôi có cúc tím. I press them deep in the heart that you can't Tôi see sẽ cắm thật the sâu foam và thật sát anymore. vào cái phần xốp để các bạn không thấy phần xốp vào ra nữa. One here and maybe one over here. Một bông bên đó, một bông có thể là làm đối diện. And here I need also one here Bên này tôi cũng cần một and a bông small one. That's this one và một bông nhỏ. over here. So, and I finished my 2 arrangements. It's not complete ready, but it should be look like this. You see, all around and beautiful. Ở đây tôi đã gần hoàn thành cái bình cắm này rồi, nó còn chưa hoàn chỉnh ạ. Nhưng mà các bạn, sau khi tôi xoay các bạn thấy là ở mọi góc độ thì nhìn bình hoa nó vẫn đẹp. So, and what I'm going to do now is very special. Phần tiếp theo sẽ rất là đặc biệt. So, I am looking for some beautiful asparagus. Tôi sẽ tìm một cái lá tùng nào đẹp một chút. And I will use the pink wire. Và tôi lại dùng dây kẽm màu hồng And what I'm going to do is crunching them. để nghiền chúng vào chúng lại như thế này. Like this. And I crunch them very, very much. Và tôi vò rất là nhiều So that it is really one string. để biến chúng thành một sợi dài vậy.
And because I do this, the needles don't fall off that quickly. The needles, we call this not leaves, but we call this needles. Tôi làm như thế này để những cái cây kim nó không có rơi ra nhanh, tức là ở đây không gọi là lá, tôi gọi là đây là những cái lá kim. Để những cái lá kim này nó không có rụng ra nhiều. And maybe you know the product is sort of sticky spray. You can spray it over that it can't fall down the leaves. Có thể là bạn biết một cái loại sản phẩm gọi là cái bình phun dính. Do you know this Khi spray? các bạn dính phun lên thì nó sẽ không rớt ra nữa. Yeah, you know it. Các bạn biết không ạ? You use it very often for dry flowers, etc. Chúng tôi dùng rất là nhiều cho hoa khô. lấy keo tóc rồi. Hairspray. Hairspray. Yes, like hairspray. Giống như là keo xịt Yes, tóc ạ. it's the same. Nó gần giống vậy. Only and I give it. They use hairspray. They can use hairspray as well. Dạ, vậy thì dùng theo keo xịt tóc cũng được. And not Làm một cái base mắt trên này like trước. this. Sau đó Not tôi quấn lỏng ra để trang trí. not too much, but a little bit extra to make it more visible. Because here again, my wire is part of the decorating. Không cần quấn quá nhiều nhưng các bạn nới nó ra, bởi vì cái sợi dây kẽm lòi ra đây sẽ là một phần trang trí trên bên ngoài. Like this and like this. So that's it. I can cut it here somewhere. Nó sẽ cắt. Now I give it a twist because now I can bend it in each direction I want. Và bây giờ đã có dây kẽm cho nên tôi có thể nắn theo cái hình dạng tôi muốn. Even I can do this. Có thể xoắn lại cũng được. You see? What I'm doing now is putting this one in my arrangement Phần đầu kẽm bên này tôi sẽ đặt vào cái bình đây ạ. and this one in my arrangement over here. Và phần đầu kẽm bên này thì tôi sẽ cắm vào cái bình lớn bên đây. And what I have done, I made a mother and child arrangement. Ở đây tôi có một bình cắm mẹ và con. This is for the birth of a girl. Đây sẽ là dành cho cái ngày chào đời của một cô bé. So this pretend to be the mother and this pretend to be the newborn kid. Đây sẽ là bà mẹ và đây là cô bé mới sinh, đứa cô bé đầu đó mới sinh. And are still connected with each other. Và họ vẫn còn cái sợi dây liên kết với nhau. 5 minutes after the birth, the mother is still connected. I don't know what the name is. Yeah? And then they cut it. They separate the mother. Yeah? 5 And phút sau khi sinh thì vẫn còn sợi nhau ở đây, sau đó họ cắt ra. so this is a fantastic arrangement to sell to your clients for the birth of a girl and for a boy, of course, blue and white. Và các bạn có thể bán cái bình này trong dịp ví dụ như dịp ngày sinh của một cô bé hoặc là con trai cũng được ạ, thì mình sẽ làm màu trắng và màu xanh dương. Blue and white. For a boy, I make one in blue with a little bit white and a blue and white. Same arrangement, but with blue and white flowers. Because boys are blue, girls are pink. Xin được thì bé trai thì tôi sẽ làm bình này có một màu xanh dương với một chút trắng. Bình này cũng là xanh dương một chút trắng. And this was one of my best-selling products for birth of kids in my shop. Đây là một trong những sản phẩm mà tôi bán chạy nhất dành cho trẻ em ở trong shop của mình. And because this was different, nobody was selling this, I could ask a really good price for it. Bởi vì đây rất là sáng tạo, rất là lạ và độc nhất cho nên là không ai làm điều tương tự cả, cho nên tôi có thể bán ra giá rất là cao. Because in my shop, people don't buy only the flowers, they buy also the idea. Bởi vì ở trong shop của tôi thì người ta không chỉ mua hoa, người ta còn đến để mua ý tưởng nữa. And as I always say, I don't sell flowers anymore, I sell emotion. Như tôi hay nói là tôi không có bán hoa mà tôi bán cảm xúc. And that's important. Và đó là một điều rất là quan trọng. In the way how I sell it, in the way how I bring it, in everything, I sell emotion. Với cái cách mà tôi bán hoa, với cái cách mà tôi mang hoa đến và tôi cắm, tôi đang bán cái tình cảm ạ. I hope you like it. Tôi hy vọng các bạn thích. This was my last arrangement in Vietnam. Đây sẽ là bình cắm cuối cùng của tôi ở Việt Nam. For this visit, of course. Và đương nhiên là chỉ có chuyến này thôi. And I will show you how we do the beaver, the projector. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một số hình vì có người hỏi làm sao để bấm hoa cho một sự kiện hoặc là trên cái sự kiện lớn.
That's home. I was visiting together with my son Vietnam, Cambodia, and part of India as well. Lúc đó tôi cùng với con trai đi đến Việt Nam. There it is, yes. I want to tell you something about tools. I did it already for the group this last week. Tuần trước tôi có nói với các bạn ở trong nhóm trước về cái phần dụng cụ, nhưng mà tôi chưa nói với lớp này cho nên tôi sẽ nhắc lại. This kind of tools, this one I use as well, are very important. Những cái loại dụng cụ này mà tôi sử dụng ở đây cực kỳ quan trọng. And this kind of knives are really a need for each florist. Và mỗi florist đều cần phải có những cái dao như thế này. And I explained you already how to use this. Tôi đã giải thích cho các bạn cái cách dùng kéo các hoa này rồi hả? You see, this is the same. This is the same as this one, but there are always other ones who look similar and do the same job. Kéo trong hình tôi nói là kéo này ở trên đây. Tuy nhiên nó sẽ có những cái mẫu khác, cái công dụng cũng tương tự. Some more tools. This one we use just quickly to show you. Tôi chỉ muốn cho các bạn xem sơ qua các loại dụng cụ tôi dùng thôi. Chicken wire, you all know, we use this for big arrangements. Lưới sắt, các bạn biết phải không ạ? Chúng tôi sẽ dùng cái này cho những sự kiện lớn. And for the one who were here this week, this kind of tubes that are this big, we are using to put water in it and to make extension in the Và arrangement. có thể các bạn đã biết là cái ống hình phim ngoài cùng đây nó rất là to, nó sẽ cao đến ngang đây, và chúng tôi dùng để kéo để cắm những cái bình hoa thật là cao. And with this kind of things, we can build up walls like this. Và với những ống như thế này chúng tôi có thể làm để trẻ có thể trang trí tường như thế này. So it is this big, you can place it, you can put it full with water, so your flowers can resist for a longer time. Với những cái ống như thế này bạn có thể đổ đầy nước vào trong đó và hoa có thể để được lâu hơn. This one you have seen already. Oh, I have to show you this. This afternoon, everybody is going to make an arrangement. Chiều nay thì tất cả mọi người sẽ cùng cắm hoa. It can be in this style, parallel. Các bạn có thể dùng cách cắm này song song. It can be in this style. Các bạn có thể cắm theo tầng. Like this one, like that one, like that one. Như những cái bình hoa này. Or it can be a bowl like this one on groups. Hoặc là có thể là một cái khay như thế này cắm theo nhóm. Here I want to show you two big and beautiful arrangements. And in this one, Và một cái cục sốt rất là bự mà tôi đã nói với các bạn trước đó. in this one I placed one of these tubes on this height more or less. Và tôi đặt một trên phía trên đó tôi đặt một cái ống nhựa lớn nãy tôi nói là And ở phía trước and that one is hidden more or less here. These purple flowers and some of these green flowers are I put them in this vase so I can make it as high as I want. I can even go to 12 meters, but then I need 50 of these tubes, of course. Và trong cái bình phía trên cao này tôi cắm những cái hoa tím và hoa đỏ, kiểu hoa tím và cây lá ở phía trên đó. Và với những cái bình như thế này tôi có thể cắm kéo dài cái bình hoa cao bao nhiêu tôi thích. Ví dụ như tôi có thể kéo dài đến 12 mét. Nhưng mà trong trường hợp đó thì tôi sẽ cần nhiều cái ống đó hơn. And as you can see, I work very well on groups. All the flowers are 100% visible, and that's what I like. That's my style. Và như các bạn thấy tôi lúc nào cũng cắm hoa theo nhóm, bởi vì khi tôi cắm như thế này toàn bộ hoa cắm vào đều rất là dễ thấy và rất là đẹp. Và đây là phong cách riêng của tôi. This one I showed you already, I think. Yes. This one too. Yeah. This one I showed you already. Yeah, this one too. And this frame case, I create a frame with greens like steel grass or bear grass. Ở đây có một số bó hoa dùng khung đầu tiên đây này tôi dùng cái lá cỏ để tôi làm, có thể là cỏ steel grass thì nó các bạn ăn thì cái này không có, hoặc là một loại cỏ khác để làm cái khung ở đây. And I just place some flowers in it and it is beautiful. Especially for days like Mother's Day, Valentine's Day, you can sell it very well. Và sau đó tôi chỉ cần cắm hoa vào giữa thôi. Những cái bó hoa dùng khung như thế này bán vào trong những cái dịp lễ như lễ tình nhân hoặc là lễ ngày của mẹ rất là chạy.
This is a frame. It's made of the same metal as I used, the thicker one. You just make circles, a lot of circles, and afterwards you just can place some flowers Cái through khung it. bên dưới này tôi dùng dây kẽm lớn tôi dùng ngay đây và các bạn cứ lao quấn thành rất là nhiều vòng tròn, sau đó đặt và cắm hoa vào giữa là xong. A very nice one. Here you can see some other. This is you have seen already. This one too. Let's see. This one. This is I didn't explain yesterday. You saw it already. But this is an exhibition in Germany. Tôi nghĩ là tôi chưa giải thích rõ về cái hình này. Đây là một cái buổi triển lãm ở Đức. On this exhibition, we have the theme water. Trong cái buổi triển lãm này thì cái chủ đề của chúng tôi là nước. When I have exhibition, when I have a big event, I always use a theme. Khi tôi có một cái sự kiện lớn hoặc là một buổi triển lãm lớn, tôi luôn cố gắng theo một cái chủ đề nào đó. So in this case, I use the water, the blue, all the containers and all the displays are blue. Trong cái chủ đề nước này thì những cái bệ và những cái kệ khay đựng hoa của tôi đều là màu xanh dương. And I asked the organization if they could bring me big sailing boats inside, but Và that was not possible. tôi yêu cầu ban tổ chức là họ có thể mang những cái thuyền buồm rất là lớn vào trong cái khách sạn của tôi không, nhưng mà điều đó là không thể được. So that's why I have a few of these smaller ones here, sailing boats. Cho nên tôi dùng một cái thuyền đánh cá nhỏ, cái thuyền buồm nhỏ xíu ở phía dưới này. And I use fabric in the shape of a sail. Và sau đó phía trên thì tôi dăng vải thành hình cái buồm Just to lower down the ceiling because it was too high. để làm cho cái trần trong cái vẻ thấp hơn, bởi vì trần của cái phòng triển lãm thì quá lớn, quá cao. On the same exhibition, I created these arrangements in the shape of the waves. Cũng trong buổi triển lãm này tôi cắm hoa theo hình gợn sóng như thế này. And here you can see a big rose arrangement in the same shape. Các bạn, ở đây là hình của một bình dùng hoa hồng để cắm theo cái hình đường gợn sóng này. And here you can see how I built up a big arrangement like this. We use over the 100 of these tubes, and then we fill it up with water, only water, and afterwards we fill it up with flowers. Và đây là cách tôi làm, tôi có gì nói hôm qua rồi, là chúng tôi sẽ dùng dăng một cái khung xung quanh trước, sau đó bỏ ống vào, và trong ống là chúng tôi đổ đầy nước rồi mới dùng hoa để cắm vào, thì hoa sẽ để được lâu hơn. And this technique you also can use for a wall like this. You can place all the flowers in it. Và cái kỹ thuật như thế này các bạn có thể dùng để trang trí tường như thế này luôn ạ. And special the flowers like roses, you see, here they are hanging already, everywhere. Đặc biệt là với những hoa như hoa hồng, các bạn thấy là nó bắt đầu nó héo, hoa héo rất là nhiều rồi. When you use anthurium in this technique, like you do, it's not any problem because they barely don't need water. Khi các bạn dùng những hoa như là hoa hồng môn với kỹ thuật này thì không sao, bởi vì hoa hồng môn cần rất là ít nước. So the big red circle in the hall is fantastic, and you can do it with this technique from you. It's no problem. Cho nên là cái vòng tròn hoa hồng môn màu đỏ ở ngoài kia rất là đẹp và rất là tươi, các bạn có thể dùng tương tự với cái hoa hồng môn này. But all the sensitive flowers like roses, like hydrangea, gerda, you really can't use in this kind of technique, in my opinion. Và nhưng theo ý kiến của tôi thì với những cái hoa nhạy cảm hơn như là hoa hồng nè, hoa cẩm tú cầu và hoa đồng tiền thì các bạn không thể dùng kỹ thuật này được. Here you can see how we make a huge arrangement from 50 meters long. Đây là cách các bạn có thể làm một cái dãy hoa cắm dài 25 mm. And also these arrangements are in these wave shape. Và những cái hoa cắm trong cái dãy này cũng theo đường sống như thế này. Here you can see part, and here you can see part, and here everywhere you can see them standing. Các bạn nhìn vào hình có thể thấy từng phần hoa đặt ở đó. And this is how we create them. This is such a high container where I talk about, which one I always use for these big blocks of foam. Ở đây là phía trên là cái phần chuẩn bị cắm, và đây là cái khay cắm. Cái xốp cắm rất là to và cái khay cắm rất là to mà tôi đã nói tới. Tôi dùng hai loại này rất là nhiều. And here we had a row, I think it was 15 or 17 meters long, with these containers on a row, one after the other. Với một dãy bàn dài 15-16 mét này, chúng tôi đặt một dãy khay và xốp lên phía trên thế này. So, and one is putting this chrysanthemum in, the other one is putting that in, and so on. Everybody is walking like a rolling, band. Yeah, they're like roller coasters.
Và cứ một bình thì cắm hoa cúc, một bình thì họ cắm hoa thủy tiên hoặc là cúc chẳng hạn, hoặc là hồng môn hay gì khác chẳng hạn. Thì từ từ và mỗi người sẽ làm một chiều cao khác nhau, thì từ từ nó sẽ giống như là một cái xe roller coaster. Yeah, one wave, shape wave. Yeah? Hoặc là đường sóng. But what is very important is that you can see container here, but next to the container or next to the oasis, there is enough space to put water in. And ice, yes. Và thì bạn phải để ý là trên cái khay trung tâm cái miếng sốt nó vẫn còn những cái chỗ trống để sau đó có thể đổ nước vào và có thể đặt đá thêm vào nữa. And that is what we call technique. A Những part. cái thứ này chúng tôi đều gọi là kỹ thuật. Here you can see the end results. You see here, and they are in the wave like this, and here 1, 2, and here 1, 2. We have in total a line of 50 meters arrangement. This one, and down under another 50 meters, 100 meter flowers. Các bạn có thể thấy ở trên hình là 2 tầng hoa phía trên và 2 tầng hoa phía dưới. Mỗi dãy hoa như thế này dài 50 mét. Here you can even see better the two lines, 1, 2, and here one line. Ở hình này các bạn sẽ thấy dễ hơn. And here you can see the finished, as we call it, object. Và đây cũng là cái sản phẩm cuối cùng của cái cục đèn. This is the oasis we are using when we make this kind of things, and especially with small chrysanthemums. And I have to, I'll show you another photo. Đây là cái loại xốp mà chúng tôi thường dùng để trang trí tường hoặc là cắm hoặc để cắm hoa cúc. Okay. Here you can see the oasis, and here you can see already flowers. Các bạn thấy cái phần xốp ở phía trên và phần hoa cắm ở phía dưới đó. And this oasis we make wet. These are these big plates. We make wet and we put the flowers very short in it. We only use chrysanthemum for this. Xốp này chúng tôi sẽ làm cho ướt trước một cái tấm nó lớn như thế này. Và chúng tôi sẽ cắt hoa ngắn và cắm vào. Thì chúng tôi chỉ dùng cái loại xốp này cho hoa cúc thôi. And then do you have to also refresh it with We put the water on top and slowly it walks down. Thì khi chúng tôi thêm nước, chúng tôi sẽ châm vào cái mép phía trên của tấm xốp. Thì từ từ nó sẽ chảy xuống dưới. We do not spray it even when it is there 38 degrees. We do not spray the flowers. We just spray the flowers on top of it, and then the water will go slowly down. Kể cả khi cái trời nóng 30 mấy độ, chúng tôi cũng sẽ không phun nước trực tiếp lên trên hoa, mà chúng tôi sẽ chỉ thêm ngay cái phần mép phía trên của xốp thôi, cái hoa phần phía trên thôi. Sau đó từ từ nước nó sẽ ngấm xuống dưới. And for this one, this big one, we even have a water snake, you know, snake with all kinds of holes in it, and the water is dropping through the whole day down, all day, and down under we have very big containers. Yeah, they catch the water and they bring it back up. They pump it. Ví dụ như là cái hình chân dung bằng hoa lớn ở phía trên thì chúng tôi sẽ dùng giống như cái ống nước ở trong đó sẽ có những cái lỗ để nước chảy ra, và suốt nó nằm ngay phía trên cái phần bờ phía trên của cái hình đó luôn. Thì suốt ngày nước nó sẽ chảy từ trong cái ống nó ra và nó thấm từ xuống dưới. Khi chúng tôi sẽ để những cái khay như thế này để nó hứng nước chảy từ trên xuống, và nước đó sau đó là được bơm lên để tưới lên trên suốt ngày như vậy. And for this thing here, this should be a sort of building, and this is the portrait of the president. We use 750,000 chrysanthemums. Và cho cái bức hình bức chân dung bằng hoa đó thì chúng tôi dùng 750.000 bông hoa cúc. One by one, we use the small ones. Từng cái loại nhỏ gọi là nhỏ như thế này, chúng tôi cắm từng bông. And we buy them in white, and we color them in a special color because the skin of the face of the president should have the perfect color. That's important. Chúng tôi mua loại cúc màu trắng, sau đó chúng tôi dùng chất để nhuộm cái hoa, bởi vì cái gương mặt của cái vị tổng thống này thì cái màu nó phải thật là chính xác. And you remember that yesterday I spoke about Pantone colors. Và các bạn nhớ là hôm qua tôi có nói về cái mã màu Pantone vỏ mật. So I give the breeder or the breeder, I give them exactly the Pantone colors, and he will bring the white flowers to a specialized company who are painting them. We don't spray them with spray. It's a special technique. Và tôi sẽ đưa cái mã màu Pantone này cho cái nhà vườn hoặc là cái công ty cung cấp hoa,
và họ sẽ mua hoa, họ sẽ đưa hoa trắng và đem hoa trắng cùng với cái mã màu này đến một công ty và công ty đó sẽ nhuộm hoa dùng một kỹ thuật đặc biệt. Chúng tôi không thể dùng màu mà phun lên trên hoa được. And these are the plates we are using. They are 2 by 1 and they are 5 cm thick. Chúng tôi dùng cái khay này để trang miếng sốt lớn để trang trí thì nó sẽ là 2 mét x 1 mét và chiều rộng là 5 cm. So we can cut them in all kinds of shapes if you want. Chúng tôi sẽ cắt nó ra bất kỳ hình dáng mà chúng ta muốn. When this kind of things we place to a hole from wood, then we have some chicken wire, and with the chicken wire we screw it in the wood so it will fix. Ví dụ như tôi có một cái bức tường bằng gỗ thì chúng tôi sẽ đặt cái tấm xốp này lên trên, sau đó dùng cái dây kẽm, cái tấm lưới kẽm đặt lên trên và cố định cái tấm lưới để nó bao xung quanh cái phần xốp. For a portrait like you've seen before here, we use around 3,000 screws only to fix it. Ví dụ như cái tấm bức chân dung này thì chúng tôi dùng hình như là 3.000 cái cây đinh để cố định cái phần lưới kẽm và cái phần xốp vào. Here you can see how we make a big arrangement. We use 2 containers and then we place the flowers in like it is, and we have to make many of these arrangements, so we put them on a row and everybody is responsible for a variety of flowers. Để tạo ra cái phần dãy hoa lớn đó thì chúng tôi sẽ đặt mỗi phần cắm là hai hoa như thế này nằm cạnh nhau và mỗi người sẽ phải chịu trách nhiệm về một loại hoa. Cứ họ có thể là cắm hoa rồi. And on forehand I already made a plan what kind of flowers we are using and how many flowers we use. Và trước đó thì tôi đã phải lên kế hoạch trước là tôi sẽ cần những loại hoa nào và số lượng hoa là bao nhiêu. For this script, every half hour is planned. Đối với cái công trình này thì cứ mỗi nửa tiếng đồng hồ tôi đã phải có kế hoạch rồi. And I know exactly when we start at 9 o'clock in the morning, we can finish so many arrangements at 6 o'clock. It's always perfect. Ví dụ như tôi bắt đầu lúc 9 giờ sáng thì tôi biết là mình sẽ hoàn thành vào lúc 6 giờ tối. Mọi thứ đều hoàn hảo, mọi thứ đều đúng. Here you can see other containers. You see always we use containers where we can place the waste in and also enough water. That's important. Chúng tôi cắm hoa thì lúc nào cũng có cái khay hoa để đựng nước, cái khay để đựng nước ở bên dưới và lúc nào trong bình thì cũng trong khay cũng phải có đủ nước. We always use flowers in groups. Và luôn luôn tôi cắm hoa theo nhóm. And that's because when one flower is falling down or is hanging, you don't see it because there are enough flowers who are visible. Even when there are 1 or 2 flowers hanging, nobody will notice this. Lý do là vì khi chỉ có 1 hoặc là 2 bông gục xuống thì bạn vẫn có thể thấy được những cái bông khác và bạn không có thấy rõ cái phần bông bị gục đó. Vì có đủ hoa, có cái đủ lượng hoa trong cái nhóm đó để che được cho hai bông kia. You see one step further, almost finished the arrangement. Còn đây là gắn gần xong rồi. Here you can see how I create a structure of metal with chicken wire. Ở đây các bạn thấy cái phần khung mà tôi làm bằng khung tôi làm sau đó tôi bao lại bằng dây kẽm và lưới kẽm. And through the small holes we just place or an anthurium or a gebra. Và mỗi lỗ của cái lưới kẽm chúng tôi đặt một hoa hồng môn hoặc là một hoa cúc hoặc một hoa đồng tiền vào. In this construction, with the tubes, yes. Yeah. Short with tubes. We just cut them off like this long, and we put them in a bigger tube, not the tiny one you use. We have these bigger ones, but you know them. Tôi sẽ cắt ngắn như thế này, sau đó bỏ vào một cái ống nhựa cũng giống như tương tự như ống nhựa các bạn có nhưng mà là dài hơn, to hơn như thế này. I think you know them from Bạn biết rồi của chủ hoa hồng môn. In this size, long. We fill it up with water. We put this in, and we can hang it in this one. And Đổ for this nước one, vào đầy và sau đó bỏ hoa vào trong, sau đó cắm vào cái lưới kẽm. and for this one we use 12,000 gerbras. Với một cây cục đèn là chúng tôi dùng 12.000 cái hoa đồng tiền. And but then we can choose how you want. We can't refill the water. No, we refresh the flowers and we take the old flowers out when they're damaged and we place new, including a tube in. You put the more water in before you replace it. No. Yes, of course we fill it up. We have a big buckets and everybody, many ladies are sitting there just filled up, put the water in it and close it, and then we put the flower in it.
and there are ladies who are doing 3-4 days on a row only filling up these 150,000 zebras. Vì thầy em hỏi là ví dụ như là bạn đặt cái ống như vậy thì làm sao mà thay nước? Thì thầy bảo cái này không thay nước được, chỉ có là hoa héo lấy hoa ra, sau đó đổ nước mới vào, thay nước mới vào và đặt thêm hoa mới vào thôi. Thì có một số thợ họ chỉ suốt ngày họ thay hoa và họ thay nước trong cái ống thôi. This is a used arrangement. I have a container. That one is really this big. Đây cũng là một cái bình cắm rất là lớn, cái phần tô chứa ở dưới đó là nó to đến như đây. Of course, it's not nice painted now, but I cover it up with some fabric. Nhưng bây giờ không có đẹp, nhưng mà sau đó tôi sẽ dùng giấy để tôi bao lại. In this one, we have two big blocks in the middle of the oasis, and on top of it, we have another block. So in total, we use 4 blocks because this is a big block, this is a big block, and here we even have some more half blocks. Tôi sẽ đặt 2 cái miếng xốp lớn ở hai bên như thế này, sau đó đặt một miếng xốp lên trên nữa và tổng cộng là dùng 4 miếng, bởi vì hai bên nó cắt một miếng là để đặt. The weight of the 4 blocks is only already 140 kilos. 4 cái miếng xốp lớn này khi đầy nước thì đã là 100 kg rồi. In total, including the flowers, it's over 250 kilos. Và toàn bộ cái bình hoa này sau khi cắm cả hoa, cả xốp, cả bình thì là hơn 200 kg. And these are the colors. This should be the colors of the flag of Azerbaijan. And Đây cắm theo cái màu cờ của Azerbaijan. Azerbaijan, this country. There's red, green, and here you can see, this red, only red. You see how I built it up? Bên bình này chỉ có màu đỏ thôi. And here it's finished. Red, green, and blue. Khi xong thì nó như thế này. Màu đỏ, màu xanh dương, màu xanh lá. Red roses, green chrysanthemum, blue delphinium. Hoa hồng đỏ, hoa cúc xanh và hoa đen phi xanh dương ạ. Delphinium. Delphinium ạ. Delphinium, yes. And you see, you don't see anything anymore from the ugly bowl. Và không có thấy cái tô rất là xấu dưới nữa. This is a very nice photo. I created 100 of these arrangements. Và bình này tôi đã cắm 100 bình như vậy để một dãy như thế này. And we placed them, and it's outside on the square. Và tôi đặt cái 100 cái bình hoa này phía trên trong dọc một cái quảng trường. And all the time there was police everywhere to protect these arrangements. Và luôn có cảnh sát ở khắp nơi để bảo vệ cái bình hoa này. And on a certain moment, just before the opening, all the police had to go away for only 5 minutes. Và ngay trước lễ khai mạc thì toàn bộ lực lượng cảnh sát này họ phải di chuyển tới một địa điểm khác và chỉ trong vòng 5 phút. And 5 minutes later, there was not any flower in anymore. Everything was stolen. Chỉ cần 5 phút sau không còn một bông hoa nào sót lại, toàn bộ đều bị ăn cắp mất. We had 100 of these arrangements, and they are from here till here, this height. 100 bình bông và mỗi bình nó to đến như vậy. In each arrangement, I used between the 100 and 250 flowers. Mỗi bình như vậy thì tôi dùng từ 100 đến 250 bông. In 5 minutes, everything was gone. Trong vòng 5 phút, toàn bộ biến mất. So the organization said to me, "Can you make a few more, or can you make them once more time?" I said, "No, of course not. That's possible. This cost me so much work with so many people. I can't do it, not even in 1.5 day." Và sau đó ban tổ chức có yêu cầu là tôi là có thể làm lại thêm vài bình hoặc là làm lại một lần, chứ không thì tôi từ chối, bảo làm sao mà tôi làm được. Chừng này tôi đã làm rất là nhiều thời gian và rất là nhiều công nhân cùng làm việc với mình, tôi không thể là cắm lại chừng này bông chỉ trong vòng, cho dù là trong vòng 1 ngày rưỡi cũng không được. Where is it? Azerbaijan. I had, I didn't tell you, 8 years on a row, I had the biggest event in the world. And I used around 4 million flowers and plants in one event. Thầy có nói với các bạn ngày hôm qua là trong vòng 8 năm liền, suốt thời gian đó trong vòng 8 năm liền thầy đã có một cái sự kiện hoa lớn nhất thế giới, mỗi năm là một lần và mỗi lần sự kiện như vậy sử dụng đến 4 triệu hoa và cây. I was there with my own team of between the 20 and 30 people, and beside that we had around 350 helpers from the country itself. Và tôi mang theo với mình là một đội từ Hà Lan 20 hay là 30 người gì đó, và cùng với sự giúp đỡ của 300 hoặc là 350 công nhân từ nước này.
is another shape as you see before, but very nice. Các bạn hình này các bạn thấy rồi. Here you can see how we use the flat oasis. Đây là cách mà chúng tôi dùng cái tấm xốp. We fix it on the monument here and we just place thousands of flowers in this. Gắn cố định những cái xốp này lên trên cái đi tưởng niệm và sau đó gắn ngàn cái hoa cúc lên trên. I designed these flowers in my computer and they printed out on a sort of fabric and they can put the flowers through it. So you have the perfect flower. Cái vòng hoa này, cái vòng hoa này tôi thiết kế trên máy tính, sau đó họ in ra trên một cái loại giấy rất là đặc biệt, dán lên trên cái phần xốp và sau đó người ta cứ thấy đâm hoa xuyên qua cái phần giấy này, cho nên là họ toàn bộ hoa là được đặt đúng chỗ. Just an example of very big wedding. Here you can see the hanging orchids, same as I did in that arrangement. No, in the arrangement with wire. You see, same principle, only other flowers. Đây là một hình trang trí đám cưới thì cái bình hoa đây có cái phần lan hồi điệp mà nằm đung đưa dưới này, tôi làm tương tự như là cái này thôi ạ. And these arrangement, what you see is I think till the ceiling, from here till the ceiling. Và cái bình hoa trang trí bàn đó nó cao từ đây lên đến đụng trần. Some special table arrangements. Một số hoa trang trí bàn đặc biệt. And I have another one. This is a very nice one. These are big cubes, and in the cube I place a container, and I put these flowers in it, and around I just put greens, and colors around. Và đây là một cái bệ rất là lớn, ở trên bệ tôi để xốp. Chung quanh nó có cắm những cái hoa layer rất là cây cao như thế này và quấn bằng hoa loa kèn chung quanh. Okay, that's it. I can show you many more photos, but I think it's time now to make your own arrangements. Tôi có thể cho các bạn xem nhiều hình hơn, nhưng tôi nghĩ đã đến thời điểm để các bạn thực hành làm hoa, cắm hoa rồi đó. First break. Yes, first break. Yeah. Dạ, bây giờ mình nghỉ giải lao 15 phút, sau đó mình quay lại. Everybody has a big bunch of flowers. Mỗi nhóm trong các bạn sẽ có rất là nhiều hoa, mỗi các bạn ngay đây ạ. You can use as many flowers as you want. You can use as less flowers as you want. It's up to you. Các bạn có thể tùy ý dùng bao nhiêu cũng được hoặc là ít bao nhiêu cũng được trong số hoa mà các bạn có. When you do not like one of these varieties, don't use them. Nếu bạn không thích một màu hoặc một loại hoa nào trong này thì đừng dùng. But this is what you have to discuss with your group. Nhưng các bạn phải thảo luận ở trong nhóm của mình. What you are going to make can be like this in the bowl. Các bạn có thể cắm. You can use this bowl. Các bạn có thể dùng khay này. If you want to use one of the vases or two of the vases or three or four, it's also possible. Hoặc là các bạn có thể dùng cái bình thủy tinh mà các bạn có ở trên đó 1, 2, 3, 4 bình tùy các bạn. You can make something like this. You can make something like this on groups. Các bạn có thể cắm như thế này theo nhóm hoặc là như thế này theo nhóm. It must be on groups. Bắt buộc phải theo nhóm. Can be groups like this, can be lines like this. Có thể là nhóm một cụm lớn như thế này hoặc là theo từng đường như thế này. Something like this is up to Như you. thế này, tất cả là tùy vào các bạn. But surprise me, in my style, not in the Vietnamese style. Hãy làm theo phong cách của tôi nhưng hãy làm cho tôi là ngạc nhiên và đừng dùng phong cách Việt Nam. I will check if the flowers are deep enough. Tôi sẽ kiểm tra xem là hoa có được cắm đủ sâu vào trong xốp hay không. I will check if there are no dirty leaves, no dirty flowers, etc., etc. The arrangement must be perfect. Và tôi sẽ kiểm tra xem lá và hoa có sạch hay không, có điểm dơ hay không, có điểm bị hư hay không. Tất cả hoa và lá các bạn cắm vào đều phải thật hoàn hảo. So, Biedermeier like this is not allowed. Các bạn không được cắm dạng hình cầu như thế này. Something like this is not allowed. Hoặc là như thế này cũng không được. This can be, yes. Cái này thì được. It's up to you. Tùy các bạn. Other questions? Các bạn có câu hỏi nào không ạ?
No? Mỗi nhóm Mỗi nhóm làm bao nhiêu tác phẩm? bao nhiêu tác phẩm? Một tác phẩm thôi ạ. Okay. But when you want to use, for example, when you want to use 3 of these vases and make one arrangement of it, it's okay by me. But it must be technical wise, it must be perfect. Nếu các bạn muốn dùng 2 hoặc là 3 bình như thế này và gọi đó là một tác phẩm, ok, nhưng mà các bạn phải đảm bảo là kỹ thuật các bạn dùng phải được và phải đúng. When you use this one and this one, why not? But Nếu các it bạn must be muốn perfect. dùng bình và dùng khay, sao lại không được ạ? Nhưng mà nó phải thật là hoàn hảo. It must be perfect on groups, perfect on lines. That's important. Các bạn phải tạo đường hoặc là tạo nhóm thật là hoàn hảo. Đây là điều quan trọng nhé. And technical wise, it must be perfect. Và kỹ thuật cũng phải The hoàn hảo. flowers must get enough water, or in the foam, or in the vase. Cho dù các bạn cắm hoa vào nước, vào bình hay là vào sốt thì cái hoa đó phải đảm bảo là sẽ hút được đủ nước. Yeah, more questions? Còn câu hỏi nào không ạ? Dạ, mỗi nhóm sẽ có 2 miếng sốt đã được làm When they ướt need trước. more, we have more in the restroom. Nếu các bạn cần thì trong cái nhà vệ sinh ban tổ chức đã để sẵn tên sốt đã ướp sẵn trong đó. Các bạn Later on, when they are busy. By everybody. Yeah? We do this individually. Okay, take a table, put the table in the middle of the room here, and make a perfect arrangement. Success. And when you have more questions, I'm here to help you. bây giờ các bạn có thể lấy một cái bàn và đặt ở vị trí nào thuận tiện cho các bạn ở giữa phòng để các bạn làm. Chúc các bạn thành công. Mà tôi sẽ nếu các bạn có câu hỏi thì tôi sẽ trả lời ở đây. Put the chairs Dạ. on the side. Các bạn sẽ có từ đây còn hơn nữa 35 phút để làm. Ban tổ chức thầy đơn giản nhất là 7 món đi nhau, 7 bình là mình làm cái dây xoắn, muốn là làm 7 bình chắc là làm cái dây xoắn xoắn.
báo gì? Ý đồ là chưa nói gì nè. Đánh sâu. Tôi nhớ thì phải nói về nhóm. Một số nhóm để cái thùng rác ở dưới, trong rác đấy là một điều nha. Giấy kẹp mà đã Nên chủ đang đi đến một cái thùng rác giống như là nhóm 10 đang làm rất là tốt. là 5 giờ mới đi các bạn. Dừng khai mạc rồi là dừng khai mạc không quan trọng, phút cuối nó có bế mạc nữa. Rồi biết là Lúc ăn đủ chết có game cú đang thử đi nào này đi gì không tốt mà gom nó lại để tránh nó bị nặng cái cảm giác cái gốc này vì nó Từ đó hỏi là có nối cái gì hay quấn lá hay là chỉ ăn hoa thôi. từ các bạn chúng ta còn 2 phút nữa rồi ạ. Nhóm 4 chúng tôi đang có thời gian đăng ký bằng giây với các bạn. Theo đồng hồ tôi là còn đúng 1 phút nữa cho tiền những nhóm nào còn chưa kịp. Quá có cái điều này sau 2 phút nữa thì những nhóm nào mà chưa xong rồi. Tôi đề nghị các bạn không có đi ra ngoài hoặc đi, chúng ta đi vẫn xung quanh cái nào của mình. Đây là những lúc chúng ta thể hiện tình đồng đội. Từ từ chúng tôi sẽ chấm điểm cho các nhóm đúng 60 giây. Pin của nhóm hay đúng quanh tác phẩm của mình. Chúng ta không đi. Nhóm 6 còn một thùng rác rất là to ở dưới, xin các bạn dọn ra phía sau ạ. Dọn ra phía sau là phải sinh ra. Vâng. Nhóm thứ nhất này sẽ xong. Đây là một kem đó. sớm đi băng kiểu tượng là đứng chờ chúng tôi ảnh cái đẹp đó hiện dương để làm cái bật lên The name of the arrangement is a sunny day without you. Without you, without that special. Or here is going to be a liquid that's and then they use the blue Mày hay muốn nói gì về tác phẩm này không? Is it explanation and consideration? đây cái đó đi These are the people who are the central media of the Có ai muốn biết chừng đó anh biết không? rất là nhiệt huyết để tham gia được cái số này em phải làm Yes, this is the association. There's one.
Explain your arrangement. Về cái phần ý tưởng này thì đây có thể là ví dụ như cha mẹ, đây có thể là ví dụ như con, ví dụ như cái màu sắc món ăn có thể bố trí xung quanh và cái gì Xong rồi thầy đặt cái này cho xong. 50, 59, 59, 50. So, yes. Let's see. Let's see how. For me, it's not important. I'm not important. But for you, it must be because of the Trao kỷ niệm và trao kỷ niệm chương cho tất cả các bạn. Tôi thay mặt ban tổ chức rất chân thành cảm ơn tinh thần học hỏi của các bạn. Tôi biết là rất là xa xôi, nhiều bạn đi mười mấy ngày nay, xa vợ, xa con, xa gia đình, xa shop của mình. Rồi trong 2 ngày vừa rồi á, có khi ban tổ chức tôi có những điều làm không có được tốt, nhưng mà tôi thề với lòng là chỉ làm tất cả mọi việc vì tất cả các bạn thôi, chứ không có ý để đe dọa hay là hăm dọa các bạn. Một lát nữa đây, khoảng 1 phút nữa khi mà chúng tôi khai tiền thì xin các bạn mở rượu để chúng ta bắt đầu rót và chúng ta bắt đầu tiền luôn. 5 giờ. Bây giờ xin các bạn biết các bạn buổi gala dinner và trao giải chúng ta sẽ bắt đầu ngay từ bây giờ. Mình lớn mà. Ly chia vui thì Ly đâu ạ? Chuẩn bị 1 2 3 mùa thơ 1 2 3 hãy thơ 1 2 3 hãy thơ. Yeah. Xin mời các bạn. Chúng ta hãy thử với cái nước của Đà Lạt này. Time to say something about all the arrangements. Dạ, đến lúc tôi nói nhận xét một chút xíu về những cái tinh hoa ở đây mọi người sẽ gặp đã.
First of all, I must say you all did your best, and that looks very, very good. Everybody. Đầu tiên tôi muốn nói là tất cả mọi người đã cố gắng hết sức và tất cả những bình hoa ở đây đều rất là đẹp ạ. And before I forget, I really want to thank you for all your support, all your good mood, etc., etc. It was for me a fantastic but warm time in Vietnam. Và tôi muốn cảm ơn mọi người, tất cả mọi người về tất cả những cái sự nhiệt tình và những sự ủng hộ của mọi người từ đầu workshop cho đến bây giờ. Đối với tôi khoảng thời gian này, đây là một thời gian rất là dài ở Việt Nam nhưng rất là vui ạ. And I hope to welcome you in Holland soon. Tôi hy vọng sẽ được gặp mọi người ở Hà Lan thật là sớm. When you are coming, Mrs. Tam is organizing something, I think. I can even organize some nice tours to see breeders, to see etc. Nếu mọi người đến, bởi vì thực trung tâm ở đây đang tổ chức cái gì đó, thì nếu mọi người đến, tôi sẽ chọn cái tour để thăm chỗ này chỗ kia. Okay, let's say something about this. Let's start this one first. Yeah, why not? Oh, sorry. Mọi người ơi, coi như mình còn trong lớp đi. It's very good and very good color combination. Blue, purple and yellow always fits very well together. So it's a very good arrangement. I'm very proud of it. Ở đây các bạn cũng tức là những cái hai tên kiểm tra thì ở đây là nằm chắc vào trong số của kiểm tra hết rồi, cho nên các bạn làm rất là tốt và tôi rất là cảm ơn quý các bạn. Number 4. Nhóm thứ tư. Yeah. A very nice combination. The only thing what I don't like is yellow and pink. Ở đây các bạn phối hoa rất là tốt nhưng mà cái tôi không thích là màu hồng và màu vàng. Why pink? Sorry that I'm saying this. Tôi không biết phải nói nhưng mà tại sao các bạn lại chọn màu hồng ạ? I like the idea with the bowl and the vase in it and the sunflowers in the water. It's really very, very nice. Tôi thích các bạn kết hợp cái khay và hai cái bình này với các bạn đặt cái hoa hướng dương vào bên trong. So, but for the rest, it's a very, very nice arrangement. My compliments. Nhưng mà ngoài trừ cái phần màu còn lại rất là đẹp rồi chứ. Các bạn đã kết hợp màu rất là hoàn hảo từ màu vàng qua màu cam và đây là số màu đỏ ở đây. In the color wheel, these colors are next to each other, so the color combination is perfect. Well done. Trong phần màu, ba màu này nằm bên cạnh nhau cho nên cái phần phối màu của nhóm này rất là hoàn hảo. And for the rest, that the combination is that the connection is. Can we? Hello. Dạ xin lỗi, tất cả mọi người luôn ạ, mọi người giữ lại cái đây một chút. Please show interest also from the others. Words. Dạ, cho dù không phải là phần của nhóm mình thì mọi người cũng chú ý và mình tôn trọng, mình nhìn lên đây một xíu. Very nice is the combination from the one to the other and jump to the other one. I must say, it's a very nice arrangement. Và các bạn cũng làm rất là tốt cái phần liên kết từ bình này qua bình này xuống bình đây. Nói chung là tôi rất là thích cái này rất là đẹp. Cái bình hoa này các bạn đã cắm rất là tốt theo từng nhóm, từng cụm hoa. Pink color wheel from Italy. You don't see. Hello, can we keep it concentrated bên here? kia các chị ơi. For me, too many colors. Đối với tôi như thế này là nhiều màu quá. Can I say the thing you said before colors? Yes. Và tôi không có thích tôi không có thích các bạn kết hợp màu hồng với màu vàng, màu cam ở đây. Có thể đây là phần hơi cá nhân của tôi nhưng mà nếu các bạn nhìn vào cái vòng màu của Y Trinh thì ba cái màu này phối hợp nó không có đều. For the rest, on groups, perfect, really very fantastic. Nhưng các bạn cắm là từng nhóm và từng cụm ở đây rất là hoàn hảo rồi, rất là đẹp rồi. I can see all the details of the flowers, so the group and lines is perfect. Color combination is not that very well. Tôi có thể nhìn thấy được cái nét đẹp của từng cái hoa đặt vào trong đây, tức là các bạn đã cắm vào từng nhóm và từng đường rất là tốt. Chỉ tiếc là cái phần màu các bạn làm không được. And also the flowers are really very short in the oasis. Và các bạn cắm hoa chưa đủ sâu vào trong cái phần số. And it is not one, it is with most flowers, and that is pity. But Và tôi đã kiểm tra, không phải chỉ có một bông mà là khá nhiều bông như thế này, cho nên là như vậy chưa tốt. my compliments, very nice on groups, very nice on lines, perfect. Nhưng mà tôi muốn khen các bạn về các bạn cắm theo nhóm và theo đường rất là tốt. Very well on groups, very well done. There is deepness in it, there is rhythm in it. I like it very much. It's a very good arrangement. Đây cũng là một cái bình cắm rất là đẹp. Các nhóm và các đường ở đây các bạn làm đều rất là đều và rất là rõ ràng và có nhịp điệu và tôi rất là thích. What I don't like, and I told you already,
The top flower, there is no flowers on it. You had to cut it. Cái phần mà tôi không thích đó là cái cành cao nhất ở đây, các bạn cành cao nhất của bạn lại không có hoa. And so Còn lại tôi rất là khen nó đẹp. this arrangement is perfect on groups. Beautiful. I can see all the details from all the flowers. Very well done. Cái bình chấm này cũng rất là hoàn hảo, từng đường và từng nhóm rất là rõ ràng. Tôi có thể thấy được tất cả các hoa mà các bạn cắm vào bình này. But you have the same as this arrangement. Nhưng mà bạn cũng có vấn đề tương tự như là bình bên này. It's a pity. It's so beautiful, and then you don't see this. I'm hard, but I'm honest always. Đây là một điều rất là đáng tiếc bởi vì tất cả mọi thứ đều hoàn hảo rồi, chỉ có một chút cái chi tiết này thôi, nhưng mà đáng lẽ các bạn phải chú ý vào cái chi tiết này bởi vì nó cực kỳ quan trọng. But for Rất là đẹp. super. Tôi rất là thích cách các bạn phối màu ở trong cái bình này, rất là tuyệt vời. I'm happy that you did. Who was from teacher? Very well, and I'm so happy that you didn't use the yellow. It's perfect. Tôi rất là vui vì các bạn đã không dùng cái màu vàng mà các bạn có ở trên bàn của mình. Và các bạn phối màu ra hoa rất là tốt. All the flowers are really deep in the foam. I tried to put something off, but was not possible. Very nice. Và tất cả các hoa đều cắm rất là sâu vào trong cái miếng xốp. Tôi đã thử rút ra rồi nhưng không được. Đây là một ý tưởng rất là tuyệt vời. But Nhưng mà I have to admit, because I thought in the first moment you make a bouquet that the stems were standing in it, and then I looked under it and see the oasis. But as well, the idea is good. You start well. dưới này là tất cả các chân hoa các bạn bó lại, nhưng mà các bạn phải dùng xốp ở đây. But you start fantastic, all groups, and then it's a mix. It's a mix with this line, this group, and then a line, this one. It's not perfect, I must say, but the idea is fantastic. Phần trên này các bạn làm rất là tuyệt vời, một nhóm ở trên đây là một nhóm như này, nhưng mà tới khi các bạn xuống đây thì các bạn làm theo đường, nhưng mà nó lại hơi nhiều hoa quá và nó hơi hỗn lộn một chút xíu thì nó không có đẹp nữa. Number 3. Nhóm thứ 3. Không phải làm cái đó. What I don't like, and I'm honest in it, why did you mix these orange between these oncidiums? Because Một điều mà tôi không thích là tại sao các bạn lại cắm hai cây hoa màu cam này vào chung với cái hoa giống hoa vàng này. because those are very wild flowers. You shouldn't mix them, and even not, and especially not in line arrangement. Cả hai hoa này đều là hai cái tông màu nó hơi giống nhau, và đặc biệt là cái loại cùng một cái kiểu hoa nhỏ nhỏ khắp nơi như thế này. Thì khi các bạn cắm như thế này nó trộn vào đó là nhiều, không có thấy rõ từng loại hoa. Why? Cái màu hoa các bạn phối thì rất là đẹp, bởi vì các bạn là không dùng cái hoa tím các bạn được cho, nhưng mà tại sao các bạn lại dùng kẻ màu hồng? In my opinion, you should use or red, or orange, or green. Trong theo ý của tôi thì các bạn nên dùng kẻ màu đỏ, hoặc là màu xanh lá, hoặc màu vàng, hoặc màu cam. And there was enough. Là chúng ta có đủ ở trên kia mà. For the rest, it looks very good. Nhưng mà còn lại thì rất là đẹp rồi. And all the flowers are deep enough in the foam. Fantastic. Và tất cả hoa. Hoa. Team Hoa. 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 Cúc. Team Hoa. Cúc. Cúc. Yeah. So difficult for me. I'm so sorry. Không ạ. You look very well to my arrangements. I have to be admit. Các bạn đã nhìn rất là kỹ. Where are you? Nhắm vào đâu ạ? There. Okay. Perfect on groups, perfect on lines. I really love it. What a nice idea with the wire like this. Các bạn đã nhìn rất là kỹ cái bình gắn của tôi trên kia, và từng cái hoa ở trên này các bạn đều gắn thành từng nhóm rất là đẹp. Cái ý tưởng hay cái sợi dây tỉa kẽm này cũng hay. The only thing what I don't like is the two colors of wire. And Cái điều duy nhất mà tôi không thích là bạn dùng hai màu kẽm ở đây. you try to explain me. Và các bạn rất là giải thích với tôi. Because you started with blue and then you continue with green. Là các bạn không có đủ màu xanh dương, các bạn tiếp tục làm bằng màu xanh lá. For me, this is never an excuse. Đối với tôi thì các bạn không nên giải thích như thế này. Because I asked you why, and you give me this explanation. Bởi vì tôi đã hỏi các bạn vì sao các bạn lại dùng như thế này, các bạn giải thích như vậy. You should say to me, because we like the green and the blue together. Đáng lẽ các bạn nên nói với tôi là bởi vì chúng tôi thích có màu xanh và cả màu xanh dương và cả màu xanh lá nữa. Don't
never ever excuse yourself for what you did. Đừng bao giờ giải thích theo cách này và đừng bao giờ biện hộ như vậy. Các bạn thích tham khảo. Did they ever did, everybody? Hết chưa ạ? Còn tình nào nữa không ạ? Dạ, that's it. Okay. Let's announce the number one. Bây giờ chúng ta sẽ công bố nhóm có bình 2 đẹp nhất. I must say it was very difficult, first of all. Tôi phải thừa nhận là việc này rất là khó. But they had such a nice idea. Nhưng mà họ đã có một cái ý tưởng rất là tuyệt vời. And shall I say it now? Or do I have to wait a Do you moment? want me to say it? No, I can say it, I think. Are you nervous? Các bạn có hồi hộp? Hồi hộp. Yes. Yes. It is Đó là nhóm the one in the corner, number 8, 7. 7. Nhóm không phải để trong góc kia. Number 8. And for me, it was Đối với tôi đây là một cái ý tưởng của mình rất là tuyệt vời. how you make connections, how you separate the flowers, a very good combination, perfect, everything was deep enough in the phone. Nối những cái bình này lại với nhau, các bạn tách hoa ra ở trong bình. Và các bạn cũng cắm hoa rất là sâu vào trong miếng số rồi, kiểm tra hết rồi. Đây là một vật chấm rất là hoàn hảo. Okay. Chúng ta trong chào pháo tay nữa không ạ? Cái lớn rồi. Chúng ta đứng luôn về Việt Nam rồi. Okay, bye bye. For the group number 8, fantastic. Nhóm 8 rất là tuyệt vời, chúc mừng các bạn. Congratulations. Congratulations, congratulations, congratulations. Congratulations. Chúng ta nhận được một món quà dưới 1 tỷ đồng không? I give it to the middle one. 1, 2, 3, 4 tay rồi. Chúng ta chụp lại những khoảnh khắc rất tuyệt vời. Sẽ đến rồi. Rồi, xin cảm ơn. Bữa này chơi lớn luôn á. Rất vui được trao cho nhóm xuất sắc nhất với các thành tích về kỷ luật, đoàn kết, giúp đỡ và các cái yếu tố khác, và chúng tôi rất vinh dự. Xin mời cô Tâm ạ. Là đại diện của công ty Lam Biang Farm mà tổ chức cung cũng như là đã gửi chuyên gia là ông bà Van Der đã đến đây để giúp chúng ta. Xin mời cô đến đây để chuẩn bị cho cái nhóm theo ban tổ chức đã cố gắng hơn rất nhiều và đạt thành tích là nhóm xuất sắc nhất. Tôi xin được công bố đó là nhóm số 5. Xin mời. Dạ vâng, nhóm này chỉ có một người đàn ông thôi ạ. Hình như nhóm mà nhiều nữ hơn thì hình như là chăm sóc nhau tốt hơn đó hỏi anh chị. Cho chào pháo tay nữa được không ạ? Có thể dành cho tất cả chúng ta để cảm ơn những cái nỗ lực của chúng ta ở phần Con nhỏ nhỏ đó nó tại sao chúng ta không cho một tràng pháo tay thật lớn? Dạ vâng, xin cảm ơn chị rất nhiều. Đi đâu chúng ta cũng cần phải có may mắn.
Nhiều khi may mắn mà thì nhóm chúng ta là nhất. Cũng như chuyên gia và các đơn vị hỗ trợ đã giúp ban tổ chức thực hiện cái chương trình Dalat Global Shop lần 1 được thành công như hôm nay. Ban tổ chức xin được kính mời chuyên gia bà Peter Elsken lên sân khấu để nhận được món quà lưu niệm của ban tổ chức gửi đến ạ. Xin các bạn cho một tràng pháo tay của chuyên gia chúng ta. Điều này rất là thành công cho chuyên gia Nam. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Dạ và cũng Okay, thank you. Okay. We want to stay here to take many photographs. ban tổ chức xin được mời anh Khang là MC chính của chương trình, người đã tạo nên thành công của ngày hôm nay chúng ta. Xin mời. Xin cảm ơn. Các bạn có nói được là ai không ạ? Chính xác. Và sau đây xin mời bạn Hoàng Anh, người đã rất là tận tâm trong việc phiên dịch giúp chúng ta hiểu hơn được trong cái chương trình ngày hôm nay. Xin mời bạn ạ. Đây là một món quà tuy là nhỏ thôi nhưng mà xin được gửi tặng các bạn, mong là bạn sẽ nhớ cái chương trình này. Xin cảm ơn bạn. Rất là quan trọng, người đã bỏ hết tất cả tâm huyết của mình ra để hỗ trợ ban tổ chức trong tất cả các việc như là training và thi công backdrop, tất cả. Nói chung là ban tổ chức sẽ rất là tri ân bạn. Xin mời cô rất khổ cao. Là bông chân lúc của anh ấy đào đấy ạ. Đúng quá. Rồi xin cảm ơn anh ạ. Xin cảm ơn anh rất là nhiều. Và trong giây phút cuối này thì lý do riêng anh đã không có mặt đây, và sau đây mình xin mời đại diện của anh Bonsai Bùi là anh Tuấn ạ. Xin mời lên những quà lưu niệm của ban tổ chức. Rồi, Tuấn ơi có giải Xin các bạn cho một tràng pháo tay ạ. bắt tay được. Rồi Tuấn ơi. Một lần nữa thì ban tổ chức xin mời một nhân vật bí ẩn, một nhân vật đã luôn âm thầm hỗ trợ rất là nhiệt tình cho ban tổ chức. Nói chung cũng như là về tinh thần cổ động đã rất là nhiều. Xin mời bạn Trang ở Bông Flower ạ. Ban tổ chức có một món quà lưu niệm nhỏ muốn dành cho bạn Trang ạ. Ở đây là gì như là gì mình giúp sẽ tặng cho Trang ạ. Và còn một cái phần quà nhỏ nhỏ của người hâm mộ nhờ ban tổ chức gửi cho Trang. Các bạn cho một tràng pháo tay ra. Cảm ơn ạ. Và còn hai nhân vật nữa mà ban tổ chức không thể không tri ân. Rất là cảm ơn sự nhiệt tình nhiệt tâm của các anh đã đến đây hỗ trợ cho ban tổ chức trong chương trình. Xin được mời anh Hoàng Tân ạ. Anh Hoàng Tân đã giúp cho chúng ta có một cái buổi training về hoa chúc mừng rất là độc đáo. Xin các bạn cho một tràng pháo tay nữa ạ. Xin cảm ơn anh rất là nhiều đã đến với chương trình ạ. Và sau đây thì ban tổ chức xin mời bạn Trung ạ. Bạn Trung đã hỗ trợ rất là nhiệt tình trong quá trình thi công backdrop. Bạn Trung ạ. Very important person, but actually I say three. Theo ý của tôi thì các bạn đã quên mất 3 người rất là quan trọng.
Mrs. Tam from the PUM, thank you very much Cô Tâm for từ inviting me. người đại diện của tổ chức PUM, cảm ơn cô rất là nhiều vì đã mời tôi đến ở đây. Mrs. Tan Huy, Tâm Huy. I really want to thank you very much for the invitation. Và anh Tâm Huy rất là cảm ơn anh đã mời tôi đến để training cho cái workshop này. Tôi rất là vui được ở đây. And the great job you did for me. I will have to thank you very, very much. Và những điều And last but not least, và cuối cùng là Nam. Nam is fantastic. What he did for me. Anh Nam rất là tuyệt vời. Nam, together with his team that are staying there in the back, thank you very much for everything what you did. And it was a great honor for me to be here in Vietnam, and I hope to come back. I hope to come back soon. So thank you very much for everything. Thank you for the ideas you give to me. Tôi rất là vui và rất là hạnh được ở đây, và tôi hy vọng sẽ được quay lại trong một dịp gần đây. Và cảm ơn các bạn vì những ý tưởng mà tôi đã học được từ các bạn. Thanks. Ban tổ chức cũng như là thay mặt cho tất cả học viên muốn nói lời cảm ơn anh Huy, bởi vì anh Huy có thể không có làm cái việc mà trước mắt các bạn đang thấy, nhưng mà anh Huy đã phải rất cố gắng để mời các nhà tài trợ, rất là khó khăn để mời các nhà tài trợ. Chúng ta có rất nhiều hoa để mà tập, chúng ta có các không gian tốt, chúng ta có những cái chương trình tốt, thì anh Huy đã phối hợp với ekip, với tất cả các bạn để có thể có một chương trình ngày hôm nay. Tôi có thể khẳng định rằng qua Tâm Huy chúng ta có một chương trình thật sự thành công. Tôi rất mong muốn là anh chị có một tràng pháo tay thật lớn để chia anh Huy ạ. Dạ vâng, doanh nghiệp trong tổ chức VNI 2 lần tại Đà Lạt. Chúng ta xin một tràng pháo tay thật lớn để cho mọi người. Dạ vâng, cảm ơn các bạn rất nhiều. Dạ vâng, bây giờ cô dâu đi chào bà này. I want to say thank you very much. I had a great time here. Bạn Vũ Thị Huyền Anh lên sân khấu. Anh Đỗ Tuấn Anh chuẩn bị. Xin anh chị không có thời gian bởi vì 80 người rất lâu, nên anh chị không có lần nữa xin chị. We'll try to pronounce the name, but that's very, very difficult for me. Thầy sẽ cố gắng để đọc tên mọi người ạ. Please don't laugh. Mọi người làm ơn đừng cười ạ. Or actually you can laugh because it's too difficult. Phu Thi Nugget Ang. Okay. That would be good. Thank you. Okay. Ăn. Yes. Thank you very much. The next one is Tran Tan An. Congratulations. Anh là chị nào lên giữa sân khấu đi nha.